lời nói ác phải chịu quả báo. Lúc Đức Phật thuyết pháp ở thành Tỳ Gia Lê, có một người tên là Ca La Việt được nhìn thấy tôn nhang của Thế Tôn, sinh lòng hân hoan vô tận, bèn thỉnh Đức Phật đến nhà để có dịp thành tâm cúng dường. Khi Đức Phật đến và từ bi chú nguyện cho ông, Ca La Việt trân trọng đứng lên cung thỉnh Thế Tôn thuyết giảng ý nghĩa chân thật của Phật giáo. Đức Phật mỉm cười, từ miệng Ngài phóng ra một luồng ánh sáng 5 màu rực rỡ. Luồng ánh sáng này lập tức nhiễu quanh Ngài 3 vòng, rồi mới ẩn vào đỉnh đầu của Ngài mà biến mất. Ngài A Nan thấy thế, vội sửa y phục đến trước Đức Phật mà bạch rằng: Bạch Thế Tôn, Phật không khi nào cười mà không có nguyên do. Hôm nay Thế Tôn cười, chắc là có điều gì muốn khai thị cho chúng con. Chúng con vô cùng ngưỡng mong được nghe Thế Tôn từ bi thuyết pháp. Đức Phật lại cười đáp: Được rồi, A Nan, ta biết ông lúc nào cũng vì chúng sinh mà mong muốn vạch ra một con đường đưa đến giải thoát, cho nên bây giờ ta sẽ vì ông mà thuyết giảng. Cách đây rất lâu, tại một vương quốc nọ có 500 người lái buôn chuyên đi đào quật các mỏ vàng ngọc châu báu. Có một hôm, họ vào biển sâu tìm kho tàng. Tìm được kho tàng rồi, trên đường về họ sợ gặp sóng dữ nguy hiểm nên mới bỏ thuyền mà đi trên đất liền. Ngày hôm ấy, họ băng qua một ngọn núi cao. Khi mặt trời đã ngã về Tây, mọi người nằm ngay xuống đất mà ngủ, hẹn nhau rằng hôm sau khi trời vừa hừng sáng thì phải lập tức lên đường. Quả nhiên, sáng sớm ngày hôm sau, 499 người thức dậy đúng giờ, chuẩn bị hành trang xong xuôi là khởi hành ngay. Chỉ có một người không ai nhìn thấy mà đánh thức, nên vẫn còn nằm ngủ say ở đó. Khi người này mở mắt tỉnh giấc thì đã lạc mất đồng bạn, cuống cuồng chạy ra đường núi, những tưởng bắt kịp đoàn người kia, nhưng đã muộn mất rồi. Người này chạy tới chạy lui, nhưng chạy đường nào đi nữa cũng không ra được khỏi những hẻm núi quanh co hiểm trở. Đúng lúc ấy, gió bấc bỗng nổi dậy rít lên giận dữ. Trong chớp nhoáng, một trận cuồng phong thổi tới, làm cho các đá bay loạn xạ, từng tảng băng tuyết ào ạt rơi xuống. Con đường núi trước mặt phút chốc đã bị băng tuyết phủ kín, không trông thấy đâu nữa. Con đường về này đã không còn. Người lái buôn này tuyệt vọng ôm mặt khóc ròng, nước mắt lã chã. Trong những hẻm núi quanh co có một cây gỗ thơm chiên đàn, hấp thụ tinh hoa của trời đất từ lâu đời nên có được tánh linh và biến thành một vị thần cây. Thần cây biết được nỗi thống khổ của người lái buôn lạc đường nên phát tâm cứu giúp. Đến trước người này mà nói rằng: Ông có thể tạm thời đến chỗ của ta mà ở, chuyện ăn uống, quần áo đã có ta lo liệu, chờ tới mùa xuân năm sau, băng tuyết tan, rồi sẽ tìm đường ra về. Người lấy buôn đã đến bước đường cùng, nghe thế mừng rỡ vô cùng. Từ đó bèn trú ngụ dưới gốc cây chiên đàn này. Thời gian qua như tên bay, chẳng mấy chốc mùa xuân đã đến, băng tuyết đã tan, đường về đã hiện ra trước mắt. Người lái buôn lạc đường mới nói với thần cây: Khi tôi cùng đường mạt lộ, hân hạnh được Ngài cứu vớt mới sống sót được cho tới ngày hôm nay. Chỉ hận là trong người không có vật gì để báo đáp ơn Ngài.
Bây giờ tôi còn chút cha già phải về phụng dưỡng. Xin Ngài vui lòng đưa đường chỉ lối cho tôi về. Được, thần cây cười nói và đưa cho người này một cái bánh bằng vàng. Ông cứ đi thẳng trước mặt thì sẽ đến một ngôi thành nhỏ, cứ ven theo ngôi thành ấy thì sẽ tìm được đường về nhà. Nghe xong, người lái buôn lạc đường mới cáo biệt thần cây. Gốc cây này mùi hương ngào ngạt thanh khiết không gì sánh bằng. Trên thế gian chắc chắn không có một gốc cây thứ hai như thế. Hôm nay tôi từ biệt Ngài mà về chốn xa xôi. Có lẽ suốt đời tôi sẽ không được gặp lại Ngài nữa. Chỉ ao ước Ngài vui lòng cho tôi biết tên. Thần cây trả lời: Ông hãy về đi. Tôi rất xấu hổ, lúc cùng đường gặp Ngài nên được sống sót. Tính lại hơn 100 ngày đã trôi qua mà chưa báo đáp được mảy may nào công ơn to lớn của Ngài. Thật ra tôi không làm gì khác được là xin được biết quý danh, để khi về tới nhà tôi có thể kể cho người nhà biết đến công đức của Ngài. Thần cây thấy người lái buôn có vẻ thành thật, không nỡ từ chối hảo ý của người này, nên thẳng thắn nói tên mình là Chiên Đàn. Nhưng dặn đi dặn lại mấy lượt: Rễ nhánh của ta có thể trị được tất cả các loại bệnh của thế gian. Mùi hương của ta bay ngát bốn phương trời, ở xa cũng có thể ngửi thấy. Có thể nói ở trên đời có một không hai, nhưng nếu mọi người biết sự hiện diện của ta, lòng tham không đáy của họ sẽ khiến họ đến đốn ngã ta mất. Vì thế ta hy vọng ông sẽ không nói với ai chỗ ta ở. Người lái buôn cảm ơn thần cây, rồi đi theo lộ trình thần cây chỉ dẫn. Quả nhiên về được tới nhà của mình. Sau đó, ông sống những chuỗi ngày an vui hạnh phúc, bên cạnh cha mẹ và vô số bạn bè thân thích. Sau đó không lâu, nhà vua bỗng mắc bệnh đau đầu, thuốc thang mọi thứ đều vô hiệu. Sau gặp một vị thầy thuốc danh tiếng, nói cho biết rằng chỉ có một phương thuốc chữa được bệnh của vua, đó là làm sao tìm cho ra một cây chiên đàn, lấy lá ráng lên làm thuốc mà uống. Nhà vua nghe thế, lập tức xuống chiếu nói rằng hễ ai tìm được cây gỗ thơm chiên đàn thì sẽ được phong thưởng hậu hỷ. Chưa kể còn được vua gả công chúa cho nữa. Lệnh vua truyền xuống chẳng mấy chốc đã tới tai người lái buôn. Ngày nào đi lạc đường, người này tuy mặt người nhưng lòng thú, tâm tham dục quyến rũ không sao cưỡng được, nên quên mất ơn cứu mạng và những lời căn dặn 5 lần 7 lượt của thần cây. Lén lút chạy đi nói với nhà vua là mình biết chỗ có cây chiên đàn. Nhà vua liền phái một đoàn dũng sĩ đi theo gã lái buôn để đốn cây chiên đàn mang về. Thế là một đoàn người rầm rộ, ngày đi đêm nghỉ, không một ngày nào ngừng. Quả nhiên đến được chỗ có cây chiên đàn. Mọi người ngước lên, chỉ thấy cành lá sum xuê, thân cây sừng sững chót vót. Bọn vệ sĩ thấy cây như thế không ai nỡ ra tay đốn, nhưng nếu về tay không thì cái tội khi quân cưỡng lệnh vua làm sao trốn thoát. Đang phân vân lưỡng lự thì bỗng có tiếng nói vang rền từ trên không vọng xuống: Ta là thần của gốc cây này, nếu quý vị muốn đốn cây thì cứ việc ra tay. Chỉ xin quý vị cố gắng giữ gìn rễ cây để cây đừng chết hẳn. Đốn cây xong, xin quý vị kiếm xác của một người mới chết, lấy máu người này bôi lên rễ cây,
rồi lấy ruột gan đắp lên trên, cây sẽ có thể sống lại như cũ. Nghe đến đây, ai nấy mỗi người một tay đưa búa lên chém. Thân cây ngã xuống, đánh ầm một tiếng. Đúng lúc đó, người lái buôn đứng bên cạnh, đang mải mê ngước đầu lên nhìn, bỗng rú lên một tiếng rồi ngã xuống đất. Mọi người hớt hải chạy đến, thì thấy trên thân của người này máu chảy dầm dề. Thì ra người này không hiểu sao bỗng vấp phải một cái rễ cây mà ngã xuống, bị trúng ngay chỗ hiểm. Thật đáng thương, tiền lãnh thưởng thì chưa thấy đồng nào, mà tính mệnh thì than ôi đã đi đời. Lúc mọi người còn đang bàn tán sôi nổi bên cạnh thi thể của người lái buôn xấu số, thì có một người lên tiếng. Lúc nãy tôi nghe thấy tiếng người nói từ trên không vọng xuống, bảo kiếm xác người mới chết, lấy máu mà bôi lên, rồi lấy ruột gan mà đắp lên rễ cây. Lúc đó tôi hoang mang tự hỏi, ở một nơi hoang vắng như thế này thì lấy đâu ra xác người? Nào ngờ người lấy buôn này lại chết bất đắc kỳ tử, hay có thể ông ta vừa tới số cũng không chừng. Thôi thì chúng ta hãy tạm lấy máu và ruột gan ông ta đắp lên rễ cây vậy. Mọi người ai nấy đều đồng lòng hưởng ứng. Khi họ hoàn tất việc này, trong nháy mắt, rễ cây bỗng đâm ra tua tủa và cành lá vươn lên rậm rạp. Gốc cây sum xuê, tươi tốt, như thể chưa từng bị đốn bao giờ. Nhà vua nhờ uống thuốc chế từ cây chiên đàn, nên bệnh đau đầu phút chốc đã lành. Bèn truyền lệnh cho tất cả thần dân, ai có bệnh thì hãy đến lấy thuốc chiên đàn còn lại đem về uống. Chẳng bao lâu, bệnh tật nào cũng chữa lành hết. Từ đó, đất nước thanh bình, quốc thái dân an, hưởng hạnh phúc lâu dài. Ngài A Nan nghe Đức Phật kể đến đây, bèn rời chỗ ngồi, tiến lên lễ Phật bạch rằng: người lái buôn lạc đường, sao lại vong ơn bội nghĩa, quên lời dặn dò của thần cây? Tại sao vì muốn lãnh thưởng mà lại làm chuyện trái với lẽ phải như thế kia? Đức Phật là một vị đại giác, Ngài biết một cách rõ ràng mọi dây mơ rễ má của từng quan hệ nhân quả một, nên trả lời Ngài A Nan. Ngày xưa, khi Phật Duy Vệ còn tại thế, có ba cha con nhà nọ. Người cha chăm chỉ thực hành ngũ giới, thập thiện, nghiêm trì bát quan trai giới, tinh tiến không giải đãi. Người con trưởng cũng hay ở giữa sân hướng lên không trung mà đốt hương lễ bái, cúng dường chư Phật trong 10 phương. Có người con út lại ngu si, không biết tôn kính Tam Bảo, thường lấy áo quần không thanh khiết mà đậy lên những nén hương này. Người con trưởng nói: hành động mày làm rất tội lỗi, làm sao mày có thể ngang ngược làm chuyện xúc phạm như thế được? Người con út không những không hối lỗi mà còn dùng lời thô ác mắng lại anh. Hứ, sao anh dám xí vô chuyện của tôi thề chặt đứt chân anh mới hả lòng. Người con trưởng không nén được cơn giận mới trả lời: đồ mất dạy, tao giết mày chết bây giờ. Người cha đứng bên cạnh cũng nổi cáu lên mà ôm đầu than: trung bày hai đứa cãi nhau ồn ào quá, làm tao bực bội, nhức cả cái đầu đây này. Người con trưởng nói: con sẵn sàng mổ thân con ra làm thuốc chữa cho cha lành bệnh. Đức Phật nói đến đây, ngừng lại một lúc rồi nói tiếp: ai cũng thế, không nên thốt ra lời vọng ngữ. Kiếp này tạo khẩu nghiệp, về sau thế nào cũng bị báo ứng. Như đứa con út vừa nói ban nãy, vì niệm ác khởi lên muốn chặt đứt chân anh, quả nhiên về sau đem người đến đốn cây, tức là người anh đầu thai lên làm thần cây, người con trưởng
đòi giết em. Quả nhiên sau đó thực hiện lời nói của mình. Còn ông vua bị bệnh đau đầu chính là người cha của anh em nhà ấy. Nhờ phụng trì trai giới một cách tinh tấn nên sinh ra được mọi người tôn quý. Nhưng chỉ vì khi hai đứa con của ông cãi nhau, ông đã từng nói làm cho tao nhức đầu quá, nên về sau quả nhiên bị bệnh đau đầu. Những người này, người nào cũng đã từng thốt lời vọng ngữ bừa bãi, nên mỗi người đều chịu quả báo lời nói của mình. Cho nên nói rằng, nhân quả báo ứng như bóng theo hình, không mảy may sai chạy là như vậy. Đức Phật thuyết về vấn đề giữ giới, thân khẩu ý xong, ông Ca La Việt đứng bên cạnh Ngài, lập tức chứng quả Tu Đà Hoàng. Trong nhà ông có bao nhiêu tài sản, ông đem lên cúng dường hết để dùng vào việc truyền bá rộng rãi chánh pháp. Xong ông còn đưa vợ con đi quy y Phật để họ được bước lên con đường chính giác. Tóm lại, trong kinh Chánh Niệm xứ nói, người nào chẳng nói lời hai lưỡi thì không có chuyện rắc rối, từ trong gia đình, dòng họ, cho đến bà con lối xóm, bạn bè, kẻ xa người gần được kính mến. Người đó đi đến đâu cũng được tiếp đón tử tế, dù gặp chuyện khó khăn thế nào vẫn dàn xếp được dễ dàng, lại hưởng được phước lành, thân tâm an lạc, quyến thuộc trên thuận dưới hòa, lòng tin kiên cố, không ai phá hoại được. Lại chẳng xa đường dữ, đời đời sanh ra gặp được thầy lành, bạn tốt, tận tình giúp đỡ, tạo điều kiện thuận tiện cho mình tiến tu, cho đến ngày thành công đắc đạo. Trong kinh Thập Thiện, Phật dạy, nếu ai xa lìa nghiệp hai lưỡi, thời thành tựu năm pháp không thể phá hoại. Một, được thân bất hoại, không ai hại được. Hai, được bà con bất hoại, không ai hại được. Thứ ba, được lòng tin bất hoại. Thứ tư, được pháp hạnh bất hoại, chỗ tu hành kiên cố. Thứ năm, được thiện trí thức bất hoại, không dối lừa nhau. Nếu ai hồi hướng về đạo vô thượng chánh đẳng chánh giác, sau khi thành Phật, được quyến thuộc chân chính, tà ma ngoại đạo không thể phá hoại. Ngược lại, kinh thành thật nói, nếu ai đem lòng ác xúi người gây gỗ, đánh lộn, mắc tội rất nặng, đời đời gặp toàn quyến thuộc hung dữ, sát phạt lẫn nhau, lại bị người ngoài châm chích phá hoại, làm cho gia đình chồng họ chịu cảnh chia ly. Kinh Luân Chuyển Ngũ Đạo Phật dạy, làm người hay nói lời đâm thọc, tuyên truyền điều xấu của người, chết đọa địa ngục, bị quỷ sứ rót nước đồng sôi vào miệng rồi cắt lưỡi, mãn kiếp địa ngục sanh làm ác điểu. Người nghe thấy tiếng kêu ai cũng sợ, trù rủa cho nó chết. Khi được làm người, tâm thường tán loạn, lại bị kẻ khinh người hại, khổ não triền miên. Than nguôi nghe lời Phật dạy, chúng ta phải biết sợ hãi hổ thẹn, tinh tấn tu hành, cầu xin sám hối, tẩy trừ tội lỗi. Cổ đức than rằng, ác nơi khẩu thứ năm lưỡng thiệt, với người này dùng lời tha thiết, đến kẻ kia đâm thọc cho gây. Cá chừa đi hương đảng bớt rầy,
dùng sự thiệt giải bày tâm trí. Người choảng nhau tại mình gia gì, mà cũng không hưởng được lợi danh. Sao rõ ra chúng lại ghét ganh, chiêu cảm quả bất lành thêm nữa. 6. Không nói lời ác khẩu. Ác khẩu là lời nói hỗn ẩu, cộc cằn, thô lỗ, chửi rủa, mắng nhiếc, nhục mạ, cho người ta là đồ ma quỷ, ngu si như trâu, bò, heo, chó, hoặc hăm dọa đánh đập, giết hại người. Đó gọi là ác khẩu. Phật cấm nói lời độc ác, vì nó làm cho người nghe khó chịu, buồn khổ, hổ thẹn, tủi nhục. Thế là ta đã tự bóp chết tình thương rồi. Thử nghĩ mình bị ai nói chạm tự ái một chút, liền phiền giận không nguôi. Tại sao ta lại vì một chút lỗi lầm của người mà sanh tâm cố chấp, chửi mắng quỷ nhục làm chi, cho thêm thù dương oán? Vì thế Bồ Đề Lão Tổ dạy, lời nói chẳng lành nhã họa liên thanh, nói không độ lời thường sanh tai biến. Hay là quả tùng khẩu xuất, bệnh tùng khẩu nhập. Thần khẩu hại sát phàm, nói bậy bạ mang quả vào thân. Như chuyện vào thời chúa Nguyễn, Đỗ Thành Nhân là vị tướng tài. Một hôm ông nói, lệnh của ta tức là định vua. Khi lời nói đó đến tai chúa Nguyễn, ngài liền nổi giận cho triệu về triều hỏi tội, rồi đem ra pháp trường chém đầu. Muốn cho yên thân, ít nước lợi nhà, khi nói ra phải thật thà êm dịu. Bởi con người ta bất bình nhau, vì có kẻ khác hơn mình. Nếu mãi hơn thua, ắt ta bị hại. Thêm sa cơ lại bị xích xiềng, tù tội tử hình. Chuyện trên để cảnh giác cho những ai thích nói bướng càng, không suy xét, đo lường hậu quả của nó. Hãy lấy đó mà suy. Ở đời, tôi thấy có nhiều người lúc nào cũng muốn mọi người tán thán khen ngợi mình, nhưng trái lại đi nói trên đầu trên cổ người ta. Nếu là người hiền thì nhịn, gặp kẻ dữ họ đánh, nói sao gặp chuyện chẳng lành. Chúng ta nhìn ra ngoài xã hội cho đến trong gia đình, có nhiều khi ông bà, cha mẹ, vợ chồng, con cháu bất bình nhau điều gì đó, liền tìm đủ mọi cách gây gổ, chửi rủa tay đôi chưa đủ, lại đem ông bà hai bên ra chửi tan nát. Nào là đập đồ, đốt phá, lập bè, kết đảng, chống đối, đấm đá, đâm chém, làm cho cả xóm náo động. Kết quả đôi bên đều bị tổn hại. Khi đó ăn năn đã quá muộn màng. Người xưa từng khuyên, chim khôn hót tiếng rảnh rang, người khôn nói tiếng dịu dàng dễ nghe. Hay là bằng như lời ấy thốt ra, là buồn kẻ khác thì ta xin đừng. Quý vị nên biết, lời nói giống như ly nước đổ rồi hốt lại sau đầy, cũng như mũi tên bắn ra không rút lại được. Một lời nói quấy, cho dù sau này có xin lỗi, người ta dễ tha thứ cho nhau, nhưng khó quên đi dĩ vãng. Mỗi khi buồn, họ nhớ lại hết. Cũng một lời nói phước đức vô lượng, đồng thời cũng một lời nói lại mang tội vô số. Nhất là những ai giàu sang, chứ có cậy thế ỷ quyền, hà hiếp người nghèo khổ ngu dốt, chẳng chút xót thương.
Hãy nghe qua bài kệ nhân quả sau đây. Bắt tôi tớ nặng nề công việc, nhưng lương tiền keo kiệt không cho. Có lỗi lầm chửi mắng sùm, thêm đánh đập khác nào công vật. Mới kiếp trước đánh đòn đứa tớ, kế kiếp năng sám hối. Lo xin lỗi đi xin lỗi lại bao lần, mà vẫn còn lo sợ mình làm người ta buồn phiền. Kim vàng ai nỡ uống câu, người khôn ai nỡ nói nhau nặng lời. Ca dao. Muốn cho kẻ khác không oán ghét ta thì phải biết tự kiềm chế, đừng cư xử hồ đồ suồng sã, hỏi những câu quá tò mò đến đời tư của người khác. Chớ nói nặng lời xúc phạm đến ai. Đừng đi đầu này đầu nọ rêu rao những khuyết điểm của người ta. Như thế họ sẽ oán ghét ta. Biết bao nhiêu trường hợp giao tế mà ta thiếu tế nhị, không lịch sự. Chỉ cần nói lỡ một hai lời là ta bị người nghe ngờ chừng, sanh ra ác cảm với ta ngay. Bản chất con người thường mang theo trong mình một ông thần, chuyên môn chọc cho kẻ khác ghét ta cực độ. Ông thần ấy có tên là tự ái. Từ hạng bình dân cho đến trí thức, ít nhiều điều bị ông thần tự ái ngự trị. Nếu không khéo động đến, ông ta sẽ nổi cơn lôi đình, giáng họa xuống rất là nguy hiểm. Chúng ta phải hết sức thận trọng. Nếu không khen được thì cũng đừng có chê một cách trắng trợn. Đó là một trong vô số cái khó của sự thế, khiến cho Khổng Tử than thở: vi nhân nan, tức là làm người khó. Chúng ta thường hay chê trách những tên lưu manh giết người cướp của, phải xử bắn nó, nếu không thì xử tù chung thân. Sao ta không nghĩ rằng nhiều khi do hoàn cảnh đứa bé đó đã không có ai nuôi dưỡng, phải chung sống những đứa lượm bọc đánh giày, ban ngày thầu đồ thừa trong các tiệm ăn, ban đêm ngủ bờ ngủ bụi, chịu đói chịu khát, khổ quá nên chúng học cách móc túi, giật đồ, đâm thuê, chém mướn. Sinh trưởng trong hoàn cảnh bất hạnh như vậy, liệu ta có tránh khỏi những tật xấu như họ không? Nếu gặp kẻ ác nhân, thay vì vội vã đả kích họ, ta nên nói: nhờ ơn trời Phật kiếp trước độ mình biết lo tu hành, nên kiếp này sanh ra trong hoàn cảnh tốt đẹp. Nếu không thì mình cũng giống như họ. Vậy muốn sửa lỗi người khác, ta đừng nghĩ rằng ai cũng được may mắn như ta. Hãy chịu khó tìm hiểu nguyên nhân tại sao họ lại cư xử như thế, tạo điều kiện giúp đỡ bằng vật chất lẫn tinh thần, rồi lần lần khéo hướng dẫn họ trở về con đường lành. Trong kinh gọi đó là bố thí và ái ngữ nhiếp. Việc làm đó phước đức quả thật vô lượng vô biên. Trên đời có nhiều người hay than rằng: sao tôi nói ra cái gì ai cũng không nghe, thậm chí con cháu cũng chẳng vâng lời. Tại vì khẩu nghiệp của họ không có thanh tịnh, mỗi khi mở miệng ra là chửi rủa, nên tổn giảm phước đức, nói không ai nghe là vậy. Là Phật tử phải sáng suốt thấy cho rõ tai họa của ác khẩu, mà cố gắng huân tập lời nói thiện lành. Cho dù nói với con thú cũng nên nhỏ nhẹ. Nếu như mình chửi con vật như thế lâu ngày thành thói quen, sẵn trớn chửi luôn người xung quanh, chính cái nhân đó nó đưa mình ra khỏi chữ. Trong luật nói:
Có chú Sa Di thi cười vị tỳ kheo tụng kinh như tiếng chó sủa, mà bị đọa làm chó 500 kiếp. Một lời nói dữ mách báo biết dường nào. Kể kinh dạy rằng con người có búa để sẵn trong miệng, nói lời nói dữ là tự chém lấy thân mình. Nhất là phái nữ thường hay gắt gỏng, la lối, chửi rủa ôm sòm. Họ nghĩ chửi qua rồi thôi, không có gì xảy ra, nên tha hồ chửi mắng. Không có đơn giản như thế đâu. Chúng ta hãy xem qua câu chuyện sau đây thời sẽ rõ. Chuyện kể, một hôm có mấy cô thiếu nữ đi chùa lễ Phật, thấy đống phân chó trước chánh điện, ai nấy bịt mũi bỏ đi. Chỉ có một cô ở lại, tai vừa hốt, miệng chửi đồ mấy con kỹ nữ không hốt phụng tao. Chỉ chửi thế thôi, kiếp sau bị quả báo, sanh làm gái lầu xanh. Nhưng nhờ phước hốt phân trước điện Phật, nên thân hình cô sạch sẽ, hai tay mịn màng xinh đẹp. Đó là nhẹ, nặng bị đọa làm cá trăm đầu, như chuyện trong kinh Hiền Ngu sau đây. Thuở Phật còn tại thế, một hôm Ngài cùng chư vị sa môn đi du hóa đến Tỳ Xá Ly, ngồi nghỉ bên dòng sông Đê Việt. Gần đó có một nhóm người đánh lưới, kéo lên được một con cá. Trong mình nó mọc ra 100 cái đầu. Thấy cá lạ, ai nấy xuống lại xem. Phật cùng chư tăng đến nơi nhìn cá. Phật hỏi: có phải ngươi là Ca Tỳ Lê không? Thưa phải. Kiếp này làm cá, kiếp sau sanh gì đâu? Cá buồn bã trả lời: kiếp sau sanh vào địa ngục. Ngài A Nan thấy lạ, liền hỏi Phật do nhân duyên gì gọi con cá đó là Ca Tỳ Lê. Này A Nan, trước đây vào thời Đức Phật Ca Diếp, có vợ chồng ông trưởng giả sinh ra được một cậu con trai, đặt tên là Ca Tỳ Lê, có trí thông minh hơn người. Một hôm mẹ cậu hỏi: trong nước có ai học bằng con không? Thưa mẹ, trong nước không có ai học bằng con, ngoại trừ các vị sa môn. Sao con không đến đó học? Mẹ biết không, muốn vào đó học phải cạo đầu, đắp y, mang bát mới được. Con chả làm thầy tu, vô đó học xong rồi về, có gì mà sợ. Nghe mẹ nói có lý liền làm theo. Do trí sẵn có, không bao lâu đã thông tam tạng kinh điển. Một hôm về thăm nhà, mẹ cậu hỏi: sở học của con bằng các vị sa môn chưa? Mẹ ơi, sở học của con ngang hàng chư vị sa môn, nhưng nói đến công phu thiền định thì con thua xa. Bà ta nghe qua, nổi giận nói: sao con không học? Mẹ nên biết, thiền định là phương pháp siêu hình, tự tu tự chứng, đâu phải học mà được. Nên mỗi khi đàm luận thua là vậy. Con chớ sợ, nếu có thua thì cứ chửi. Người ta tu hành hiền lành, con chửi không đành. Con hãy nghe lời mẹ, cứ chửi thì mới thắng được. Khi về chùa, mỗi khi đàm luận với chư vị sa môn thua, liền nổi nóng, tự xưng ta đây học giỏi nhất trong nước, không có ai bằng. Các người toàn là lũ ngu si, đầu óc đần độn như trâu bò. Nói đến đây, Phật bảo: Ca Tỳ Lê, vì ác tâm chửi mắng chư vị sa môn và khinh khi những người thiếu học, nên bị quả báo làm cá trăm đầu như thế. Sau khi nghe lời Phật dạy,
ai nấy đều rùng mình, rợn gái, bi thương giao cảm, đồng thanh nói: tất cả chúng ta đối với thân, khẩu, ý phải thận trọng, chớ có tác ý, nói làm việc ác. Những người đánh cá thấy thế, liền đến trước Phật, thành kính chắp tay cầu xin xuất gia tu phạm hạnh. Phật khen thiện lai tỳ kheo, tức thời áo mặc trên mình họ hóa ra cà sa, trở thành các vị sa môn, theo Phật tu học, không bao lâu đắc quả A La Hán. Ham chi danh lợi thế thường, hơn thua lời lẽ con đường diệt vong. Ca tỳ lê vì tham công, nặng lời to tiếng mắng dòng sa môn. Cho nên quả báo dập dồn, đọa vào súc loại, xác hồn khổ đau. Khuyên trong hiện tại cùng nhau, nghiêm thân khẩu ý, thường trao hạnh lành. Lời nói thô ác, phỉ báng nhân bậc tu hành, phải lãnh lấy ác báo như thế. Cho nên có câu: thà rằng khuấy đục ngàn sông, chứ đừng khuấy động tấm lòng người tu. Trong Kinh Báo Ân, Đức Phật dạy: này A Nan, tất cả chúng sanh tai họa từ miệng sanh ra, nên giữ miệng hơn là đề phòng lửa dữ. Lửa dữ đốt cháy tiền của thế gian, miệng dữ đốt cháy 7 tài sản của bậc thánh: tính, giới, tàm, quý, đa văn, trí huệ, xả ly. Quả báo của lời nói ác ghê gớm như thế, mà có mấy ai ngán sợ, cứ mãi hơn thua từng chút, hạch hỏi từng câu, mỉa mai chăm biếm đủ thứ, làm cho gia đình quyến thuộc phân ly, nhân loại thù hằn, xô xát lẫn nhau, gây bao tan tóc. Nên có lời khuyên: nhất lời nói bao giờ cũng lọc, buông ra rồi khó hốt lại nào. Tục rằng lưỡi bén hơn dao, nói ra một tiếng đoạn bao nghĩa tình. Sự vui buồn trọng khinh thương ghét, thường do nơi mồm mép gây nên. Chỉ trong một tiếng cất lên, hoặc tan sự nghiệp, hoặc nên cửa nhà. Trong Kinh Phạm Trọng nói: tất cả chúng sanh đều là ông bà cha mẹ, nhiều đời chết đi và sanh trở lại. Nếu chúng ta chửi người nào đó, tức là chửi ông bà cha mẹ của mình, chứ không ai xa lạ. Nhưng có mấy ai nghĩ thế? Đa số cho rằng nếu mình hiền sẽ bị người khác ăn hiếp hoài, phải tỏ ra hung dữ, chửi lại cho nó ngán sợ. Quý vị nên nhớ, mình bị người ta chửi mình, rồi mình chửi lại, nó có điều kiện kéo dài thời gian, chẳng khác nào xúi họ chửi thêm mà không hay. Hơn nữa, kẻ chửi mắng là xấu rồi, nếu chửi lại, ngày đó mình đã hóa ra người hung dữ, chẳng khác nào giành tội với họ, cả hai đều sa đọa. Vậy ta không nên nói lời thô bỉ với bất cứ một ai, mà phải dùng lời dịu ngọt. Lắm lúc có người sẵn sàng giúp ích cho mình, nhưng khi người ta nghe nói lời không vừa lòng, họ liền không giúp. Người kia nóng giận nói ào ào: chẳng lẽ ta đây cũng thế sao? Họ đã cọc cằn thêm ta nữa. Nhìn chung ta họ khác chi nhau, bởi thế nên tôi cứ mỉm cười, dẫu ai chửi mắng vẫn vui tươi. Mặc tình họ cố tâm gây sự,
lòng vẫn yên vui giữ nụ cười. Muốn khắc phục những ý niệm đấu tranh hơn thua, chúng ta hãy xem qua câu chuyện trong kinh Tứ Thập Nhị Chương. Chuyện kể, một hôm Đức Phật đi du hóa đến thôn nọ. Tín đồ Bà La Môn bỏ đạo theo Ngài gần hết. Ông Bà La Môn Akasaka vô cùng oán hận, thừa cơ hội Phật đi khất thực, chặn đường chửi hoài, nhưng Ngài vẫn bình tĩnh bước đi. Ông ta tức giận nói: "Này, cô Đàm, có nghe tôi chửi không?" Ta nghe rất rõ ràng. "Nghe, tại sao không trả lời?" "Này Bà La Môn, giả sử nhà ông có đám giỗ, khi đãi xong khách ra về, còn dư quà bánh, ông đem tặng nhưng người ta không nhận. Quà bánh là của ai? Nếu tôi tặng họ không nhận, quà bánh là của tôi." Cũng thế, những lời ông chửi mắng nhưng ta không nhận, ngươi tự thọ lãnh. Nhưng đó Phật nói kệ: chửi mắng kẻ lương thiện, kiêu mạn khinh miệt người, như ngước mặt lên trời mà phun nước miếng vậy. Nước miếng chẳng đến trời, trở lại rơi trúng mình. Người hiền không thể hại, kẻ ác tự hại mình. Bà La Môn Akasaka nghe Phật thuyết pháp xong, tâm liền tỉnh ngộ, ăn năn sám hối, cầu xin Phật xuất gia. Phật cho phép ông ta xuất gia làm tỳ kheo. Ông tinh tấn tu hành, không bao lâu chứng đắc đạo quả A-la-hán. Phật bị người ta kêu tên chửi mà Ngài không nhận, nên nội tâm được an lạc. Còn mình, hễ ai nói động tới tên là đôi chối hơn thua tới cùng. Vì dễ nhận quá nên phiền não khổ đau triền miên không dứt. Muốn cho thân tâm được an lạc, kinh Pháp Cú dạy: ví như đá núi Tây Đình, dông nào lai chuyển rung rinh bao giờ. Tâm người đại trí trơ trơ, chê khen cũng mặc, lặng lờ như không. Được đầy đủ phạm âm tướng của Như Lai. Phạm âm là tiếng nói trong lành, êm dịu, thánh thót như tiếng chuông ngân. Ngược lại, nếu người nào ác tâm hủy bán tam bảo, làm cho chánh pháp suy đồi, và chửi mắng ông bà, cha mẹ, anh chị em, bà con lối xóm, trong khế kinh Phật nói: hạng người như thế trái đạo từ bi, gieo giống địa ngục, chết xuống âm phủ, bị quỷ sứ cắt lưỡi ra, rồi bắt ăn lại, trong miệng giòi tửa. Khi người ta biết được, ai cũng kinh tởm lánh xa. Ngày đó họ thất bại trên mọi lãnh vực, bởi gây ác cảm với mọi người, có khi đưa đến mất mạng. Bởi tích chứa những mầm giống ganh ghét đố kỵ, nên lúc nào cũng thấy lỗi người để theo dệt, lỗi mình không thấy. Cũng như con mắt nhìn thấy sự vật bên ngoài mà không tự thấy được nó. Hạng người như thế chẳng khác nào đi quơ rác phiền não bỏ vào nhà mình, làm cho dơ bẩn, hôi thối, khổ sở mà không hay chẳng biết, lại bảo người khác ghét hùa theo mới chịu. Nên ca dao có câu: ghét người thời kiếm chuyện dệt thêu, thương diện lẽ thấp cao bào chữa. Thương nhau trái ấu cũng tròn, ghét nhau thì trái bồ hòn cũng méo. Thương nhau thương cả lối đi, ghét nhau ghét cả tông chi họ hàng.
Nói đến quả báo của tánh ganh ghét đố kỵ thiêu dệt, trong truyện cổ Phật giáo nói, vào thời Đức Phật, có ông thầy tên là Losaka. Từ thuở nhỏ đã chịu cảnh nghèo đói. Đến khi xuất gia, mỗi lần đi khất thực, ít có ai cúng, nên thường bị đói khát. Cứ như thế kéo dài cho đến chết, không có lúc nào được no bụng. Chư Tăng thấy thế hỏi Phật: Bạch Đức Thế Tôn, do ác nghiệp gì mà thầy Losaka lãnh thọ quả báo như thế? Phật nói: sở dĩ thầy Losaka bị chết đói là vì trong tiền kiếp có ác tâm nói thiêu dệt bêu xấu quý thầy, ngăn cản không cho Phật tử cúng dường, cho nên bây giờ phải bị quả báo đói khát cho đến chết như thế. Sau khi chấm dứt pháp thoại, ai nấy đều than rằng ghê gớm thay cho tánh đố kỵ. Tất cả đại chúng đồng dâng lời Phật dạy, phát nguyện trọn đời tu hạnh tùy hỷ, khen ngợi khi thấy người khác hơn mình. Chuyện trên là bài học để tự nhắc nhở mình. Nếu nói xấu quý thầy, tức là mình đã xấu trước. Vì người hiểu đạo sẽ đánh giá ngay. Người hay nói xấu kẻ khác, chứng tỏ họ còn phàm tục quá, chưa biết tu là chi. Vì người chân tu thường thấy lỗi của mình lo cải sửa, đó mới là tu thật. Còn ai tối ngày cứ đi rêu rao chuyện người, tức là tu giả dối. Nói xấu người ta không mất gì, chính mình lại phập phồng lo sợ họ biết được, sanh chuyện lôi chối, lại bị người nghe kinh khi ngược lại mà không hay biết. Cứ khoái chí nói mãi, nói cho nhiều, thì người đời ghét càng nhiều, có ích gì đâu. Như chuyện trong sách Sử Thế kể, có anh chàng tên là Nhiều, tối ngày cứ đến hết nhà này tới nhà nọ, dòm ngó soi mói, theo dệt, chỉ trích, đả kích người khác đủ điều. Kết quả khi người ta biết được bộ mặt xảo trá, lắm mồm nhiều chuyện đó, ai cũng chán ghét. Đến lúc anh ta lâm vào cảnh nghèo đói, bệnh hoạn, tai nạn, chẳng có ai tới thăm hỏi giúp đỡ. Khi chết không có người đưa đám, cũng do cái miệng gây ra. Có nhiều người nói chuyện nghe rất đáng thương. Trên thế gian không có ai thông cảm với tôi được hết. Ở nhà cha mẹ không thương, ra ngoài xã hội chẳng có ai ưa. Thử hỏi, tại sao họ không thông cảm? Có phải chăng do lòng cố chấp quá nặng? Mỗi khi mở miệng ra thì đề cao mình lên, chê bai theo dệt, hạ người ta xuống. Thử hỏi ai thông cảm được? Những ai hay than điều đó là do thấy lỗi người, liền sanh tâm ngã mạn, xem thường tất cả. Khi đã tỏ ra thái độ khinh bạn hay chê bai nói xấu, thì họ không thể nào thông cảm mình được. Từ đó ai cũng tránh xa, nên trở thành kẻ cô độc, rồi đâm ra chán đời, oán người. Như thế tại sao mình cô độc? Tất cả đều do quá đề cao bản ngã và xét nét lỗi người. Ai ơi, ít nói là vàng, nói nhiều nhiều lỗi trái ngang cũng nhiều. Chi bằng ít nói bao nhiêu, khỏi điều phiền não, khỏi điều thiện phi. Minh Pháp. Muốn có cuộc sống hài hòa yên vui, chúng ta phải luôn luôn thấy lỗi mình mà quên cái dở của người, thì tự nhiên bản ngã xuống liền.
Vì thế Lục Tổ dạy, nếu người thật chân tu, không thấy người đời lỗi. Nếu thấy lỗi của người, lỗi mình đến bên trái. Người sai ta không sai, ta sai tự có lỗi. Chỉ dẹp tâm mình sai, dứt trừ phiền não sạch. Thương ghét chẳng bận lòng, duỗi thẳng hai chân nghĩ. Qua bài kệ trên, Lục Tổ nói, nếu người thật chân tu, không thấy lỗi người đời. Nếu thấy, tức là tu giả. Vì người tu thật lúc nào cũng nhắc nhở mình, sao mà ăn nói không lựa lời, lại còn thị phi phiền não nổi sân. Cứ nhớ như thế, tự khiển trách mình, và luôn luôn thấy ai cũng tốt. Ngược lại, chỉ thấy lỗi người thì dễ sanh tâm hủy bán thêm bớt chuyện người ta. Ngày đó mình đã sai rồi. Họ lỗi là chuyện của họ. Nếu thấy khuyên được thì tốt, bằng không cứ giữ mình đừng lỗi là được. Ai nói làm sao mặc kệ ai, miễn ta giữ vẹn tấm lòng ngay. Nếu ta chân chánh, người cho sai, chân vẫn hoàn chân, thật chẳng sai. Giác Huệ.